một công cụ AI miễn phí cho phép anh chị có thể tạo ra những cái video, những hình ảnh. Chúng ta có thể tìm kiếm trang web, chúng ta có thể đưa một file lên đây để mà phân tích, chúng ta có thể viết code và chúng ta xem ngay kết quả, có thể là tạo game. Tất cả mọi thứ đều trong một công cụ, và công cụ này là một công cụ miễn phí. Thì anh chị có thể tin được hay không? Thì trong video hôm nay Tuấn sẽ hướng dẫn cho anh chị cách để chúng ta sử dụng công cụ này để chúng ta có thể phục vụ những công việc chúng ta nhé. Ok, chúng ta bắt đầu thôi. Đầu tiên chúng ta sẽ vào trang web của Weven anh chị. Đường link mình sẽ để dưới phần mô tả để chị dễ tìm ha. Thì đây là một công cụ của Alibaba phát triển của Trung Quốc anh chị. Họ cho phép chúng ta sử dụng rất là nhiều tính năng ở trong đây, và đặc biệt hiện tại họ cho phép chúng ta sử dụng miễn phí anh chị. Chúng ta rất là đơn giản, chỉ cần đăng nhập một tài khoản Google vào và anh chị sẽ thấy một cái giao diện giống như trên màn hình chúng ta đang sử dụng đấy ha. Ở trong đây chúng ta có thể sử dụng được những gì. Đầu tiên chúng ta sẽ xem qua trước công cụ này chúng ta có những gì ha. Chúng ta vào phần setting trước nè. Thì ở phần đầu tiên là phần giao diện ha. Phần thứ hai là phần về các model của cái công cụ này. Thì trong đây nó có rất là nhiều model anh chị. Có thể là chúng ta sẽ bị rối về các model này, nhưng mà anh chị cũng đừng lo lắng lắm. Bởi vì nếu như chúng ta sử dụng những cái tác vụ thông thường thì chúng ta sẽ sử dụng cái model là Weven 2.5 Max này anh chị. Là cái model mà mạnh mẽ nhất ở trong Weven này. Nó có thể sử dụng được bao nhiêu token đây, và anh chị có thể thấy ha. Các model khác, ví dụ như model Plus này thì chúng ta có thể sử dụng vào các việc giống như là coding hoặc là tính toán chẳng hạn. Rồi một số cái model khác, ví dụ như họ sẽ tối ưu hóa hơn về việc code chẳng hạn. Ví dụ như model về coder 32B này ha. Đó, có rất là nhiều model anh chị. Thông thường thì mình sẽ sử dụng tất cả mọi thứ ở trong cái model lớn nhất này thôi, tức là model 2.5 Max này anh chị. Khi ra ngoài thì anh chị sẽ thấy ở đây nó có một cái giao diện là chúng ta có thể sử dụng, và chúng ta có thể chọn cái model ở đây. Cái hình icon mà cái hình bàn tay này anh chị có thể click vào đây và chúng ta sẽ chọn được cái model tiếp theo. Thì cái việc này nó có ý nghĩa gì? Tức là khi mà chúng ta đưa ra một lệnh thì nó sẽ tạo ra cho chúng ta 2 hoặc là 3 kết quả đấy, tùy thuộc vào số lượng model chúng ta chọn đây, để mà chúng ta có thể so sánh kết quả của các model khác nhau nó sẽ như thế nào anh chị. Nó giống như một cái dạng mà để chúng ta so sánh thôi, chứ nó cũng không có gì khác ha. Chúng ta có thể bỏ đây một cái model đây. Chúng ta nhìn xuống dưới nó sẽ có một số cái icon như thế này, tức là artifact nè, web search nè, image generation, video generation. Bên này thì có thêm là upload về tài liệu chúng ta, hoặc là upload về hình ảnh chúng ta anh chị. Khá là nhiều thứ ở trong công cụ này anh chị. Cái artifact này nó sẽ cho phép chúng ta sử dụng để mà tạo ra những cái phần code hoặc là những cái phần game chẳng hạn, và chúng ta có thể xem được kết quả trực tiếp trong đây anh chị. Chúng ta có thể tương tác được các kết quả trong đây. Mình sẽ demo cho anh chị xem thử ha. Ví dụ như bây giờ mình sẽ yêu cầu nó là tạo một cái trò chơi về caro đi chẳng hạn, một cái trò chơi mà ai cũng biết rồi ha anh chị. Giao diện đơn giản như thế này. Mình sẽ gõ cái lệnh ở đây, mình bấm vào artifact ha anh chị, và mình bấm vào send message. Thì nó sẽ tạo ra cho chúng ta những cái phần code. Ở bên tay trái chị sẽ thấy nó bắt đầu nó chạy này. Sau khi mà nó tạo xong thì bên tay phải chị sẽ thấy nó để chữ cái loading tức là nó sẽ load phần code bên tay trái và nó tạo ra cho chúng ta một cái giao diện bên tay phải. Sau đó chúng ta có thể tương tác bên đó để chúng ta chơi game trực tiếp bên đó luôn anh chị. Rất là hữu ích ha. Đây là một cái tính năng mà mình nghĩ là rất là phù hợp cho anh chị khi mà anh chị cần sử dụng để chúng ta có thể thử nghiệm được những cái tính năng code ở trên đây khá đơn giản ha. Ví dụ như đây, khi mà nó đã tạo ra cho mình một kết quả như này thì mình có thể bấm vào đây để mình chơi game anh chị. Ví dụ như thế này, mình zoom nhỏ để cho anh chị xem ha. Lượt đầu tiên chúng ta bấm X này, lượt thứ hai bấm O ha. Ví dụ như thế này, mình sẽ bấm như thế này chẳng hạn. Đó. Đây. Như thế này thì lượt O đã đủ 5 lượt rồi đó anh chị. Tức là caro là bên O đã thắng rồi ha. Thì nó đã báo chúng ta là player O nè, wins nè. Rất là hay anh chị. Chúng ta có thể trực tiếp trong đây luôn ha. Khá là thú vị để chúng ta có thể thử nghiệm ở trong công cụ này. Bởi vì hiện tại nó miễn phí mà, anh chị hoàn toàn có thể sử dụng ha. Đường link mình sẽ để dưới phần mô tả để anh chị tìm ha. Đó là một trong những cái cách để mà chúng ta có thể sử dụng cái artifact này. Khá là hay ha. Chúng ta hoàn toàn có thể tạo ra những cái game đơn giản, ví dụ như game caro nè, hoặc là game rắn săn mồi, hoặc là những cái game khác anh chị. Rất đơn giản ha, chúng ta có thể tạo ở đây. Và nó cũng tiết kiệm chúng ta khá thời gian để chúng ta có thể viết phần code này ha.
Ngoài ra khi mà chúng ta sử dụng ở trong WeRank nè, nếu mà chúng ta không tích chọn gì hết á, thì khi mà chúng ta đưa một câu lệnh á, thì nó sẽ hỏi đáp và nó sẽ trả lời giống như là khi chúng ta sử dụng trong ChatGPT anh chị. Ví dụ như thế này, bây giờ mình không chọn gì hết ha, mình thử xem cái khả năng mà tính toán của nó như thế nào ha. Mình sẽ cho nó một cái câu hỏi như thế này, tức là kết quả của bài toán là 4 mũ 2 trừ cho 5x cộng 1 bằng 0, thì hãy tìm x như thế nào ha anh chị. Chúng ta sẽ bấm vào đây để chúng ta tìm thử kết quả như thế nào ha. Thì nó bắt đầu nó sẽ giải cái phương trình này cho chúng ta, và anh chị sẽ thấy ha, nó sẽ bắt đầu nó giải từng bước như thế nào. Có thể là tính delta này, sau đó tính tìm ra nghiệm nè, đấy, thì nó sẽ thử cho chúng ta và nó tìm ra kết quả chúng ta ha. Kết quả chính xác là 1 và 1/4 ha anh chị. Rất là hay ha, và nó trình bày cũng rất là đơn giản và rất là dễ hiểu ha anh chị, theo từng bước như thế nào. Tức là từ cái phương trình này nó sẽ tạo ra cho mình một cái công thức nghiệm như thế nào, tính delta như thế nào, rồi từ đó nó tính nghiệm như thế nào anh chị, tìm nghiệm như thế nào và ra kết quả cuối cùng. Khá là thú vị ha, có thể hỗ trợ cho chúng ta trong việc mà chúng ta dạy con chúng ta học ha anh chị. Đương nhiên là AI nó sẽ hỗ trợ chúng ta rất là nhiều trong việc mà chúng ta có thể học hành, hoặc là chúng ta có thể làm công cụ để chúng ta giảng dạy ha anh chị. Chúng ta đừng có bị phụ thuộc nhiều quá vào AI, cũng như là chúng ta đưa vào đây chúng ta chỉ mong muốn có kết quả thôi, thì chúng ta đừng có sử dụng AI giống như vậy anh chị, mà chúng ta hãy sử dụng nó giống như là một cách để mà hỗ trợ chúng ta xử lý công việc, hoặc là hỗ trợ chúng ta tìm ra cái cách thức, các bước làm như thế nào để quyết bài toán đó hả chị. Chứ chúng ta đừng chỉ đưa cái bài toán vào đây và chúng ta chỉ lấy kết quả thôi anh chị, thì đó là một trong những cái điều mà khi mà chúng ta sử dụng AI thì không nên như vậy ha. Ví dụ như bây giờ mình sẽ hỏi thử tiếp một cái câu hỏi nữa, đó là như thế này. Năm nay Lan được 12 tuổi, còn mẹ của Lan thì 32 tuổi. Hỏi 8 năm sau thì số tuổi của mẹ sẽ gấp mấy lần số tuổi của Lan? Thì đây là một câu hỏi cũng khá đơn giản anh chị. Đương nhiên là khi chúng ta nhìn vào đây chúng ta cũng biết là 8 năm sau thì Lan là 20 tuổi, còn mẹ Lan là 40 tuổi, thì đương nhiên là mẹ Lan gấp 2 lần lượt tuổi của Lan hả chị? Một bài toán rất đơn giản thôi. Thì mình nghĩ chắc cũng không có khó khăn gì so với WeVan này đâu. Đấy anh chị sẽ thấy ha, nó cũng tính toán cái bài toán này giống như từng bước mà chúng ta đã làm, tức là nó sẽ tính được là số tuổi của Lan sau 8 năm nữa, rồi số tuổi của mẹ Lan sau 8 năm nữa là bao nhiêu, rồi từ đó nó sẽ lấy là số tuổi của mẹ Lan chia cho số tuổi của Lan thì ra 2 lần. Như vậy là nó kết luận là 8 năm nữa thì số tuổi của mẹ Lan sẽ gấp 2 lần số tuổi của Lan hả anh chị. Rất đơn giản ha. Đây là một trong những cách mà khi mà chúng ta sử dụng, chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng để mà tìm ra những cái cách thức thực hiện như thế nào, các bước thực hiện một bài toán hoặc là một cái việc gì đấy, chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng WeVan này để chúng ta áp dụng được anh chị. Để mình thử nó một cái bài toán nó khá hóc búa hơn nữa xem. Ví dụ như bài toán này, đó là bài toán về con ốc sên và một cái cây cột ha. Ví dụ như ốc sên và cây cột cao 10 mét, mỗi ngày nó leo được 3 mét rồi tụt xuống 2 mét, hỏi bao nhiêu ngày thì nó leo được tới cái đỉnh cột. Đây là một cái bài toán khá là kinh điển ha, và có rất là nhiều đáp án anh chị. Thì mình thử xem ở trong WeVan này nó sẽ tính toán và nó trả lời cho chúng ta như thế nào ha. Đấy anh chị, nó đã tính toán cho chúng ta đây, mỗi ngày thì con ốc sên sẽ đi được 1 mét ha. Tuy nhiên khi mà nó đến gần đỉnh cột á, tức là từ 7 mét trở lên á, thì nó sẽ không tụt xuống nữa. Tức là từ 7 mét thì nó leo đến 3 mét thì nó leo lên luôn, chứ nó đâu có tụt xuống chi nữa, đúng không anh chị? Đấy, thì anh chị sẽ thấy ha, nó logic rất là tốt ha. Và nó sẽ tính toán được cho chúng ta. Ví dụ như để mà đạt được 7 mét đầu tiên á, thì nó cần 7 ngày. Từ cái 7 mét đó lên trên á, là nó leo một lần được 3 mét rồi nó không tụt xuống nữa, thì nó thêm 1 ngày nữa, tức là được 8 ngày hả anh chị? Như vậy là chúng ta sẽ cần 8 ngày để con ốc sên có thể leo lên cây cột 10 mét hả anh chị? Rất là thú vị ha. Khả năng logic ở trong đây khá là tốt để mà chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng hả anh chị? Bây giờ mình sẽ không thử cái khả năng tính toán của WeVan nữa, bởi vì nó làm khá tốt rồi. Bây giờ chúng ta sẽ thử yêu cầu nó là viết các loại mô tả, hoặc là viết những bài viết, hoặc là tạo ra những content á. Bởi vì đây là một cái việc mà chúng ta sử dụng cực kỳ nhiều trong các AI chatbot như thế này ha. Ví dụ bây giờ mình sẽ yêu cầu nó là mô tả về các loại vitamin phổ biến nhất có ở trong cái quả cherry ha anh chị. Thì để xem kết quả nó tạo ra cho mình như thế nào ha. Đấy, anh chị sẽ thấy ha, kết quả cực kỳ nhanh ha. Đối với những bài toán thì nó suy nghĩ sẽ khá lâu hơn một chút ha. Ví dụ như bài toán về ốc sên lúc nãy thì nó sẽ suy nghĩ khá lâu một tí. Còn đối với những cái nội dung như thế này á, khi mà chúng ta yêu cầu thì gần như nó có thể tạo ra ngay lập tức cho chúng ta luôn ha. Ví dụ như trong cherry thì nó sẽ có vitamin C này, đấy, vitamin A này, vitamin K này, vitamin B6, vitamin B9 và vitamin E anh chị. Thì trong đây có rất là nhiều thứ trong đây, và mỗi loại vitamin như vậy á, vai trò của vitamin đó
có vai trò gì so với cơ thể chúng ta, và trong cái quả cherry đó nó cung cấp những cái loại vitamin đó để mà giúp cho cơ thể chúng ta như thế nào, thì ở trong Weven nè viết ra cho chúng ta rất là tốt ha, khá là tốt để chúng ta có thể sử dụng được ha. Bây giờ ví dụ như mình muốn yêu cầu nó là tạo một cái kế hoạch bài viết đi cho một tuần cho cái sản phẩm về sữa trái cây đi, bài viết theo định Nhật Bản đi, thì để xem nó viết như thế nào cho chúng ta. Đấy, chúng ta có thể thấy ha, rất là nhanh chóng ha. Ngay khi mà chúng ta đưa cái phần lệnh vào đây á, thì Weven đã viết cho chúng ta. Ví dụ như ngày thứ hai á, thì nó viết chúng ta giới thiệu về sản phẩm sữa trái cây này, có thể là nội dung chi tiết là mô tả về hương vị này, thành phần dinh dưỡng này. Hoặc là ngày thứ ba thì chúng ta sẽ viết về lợi ích của sữa trái cây. Thứ tư thì chúng ta có thể cái cách thưởng thức cái loại trái cây ha, và từng cái nội dung này á, nó có thể viết cho chúng ta khá là chi tiết anh chị. Đặc biệt hơn nữa, khi anh chị làm xong cái này, anh chị hoàn toàn có thể download file đó về để chúng ta sử dụng offline luôn ha. Chúng ta có thể nhấp vào đây, anh chị sẽ thấy export to CSV ha, là một file theo cái dạng giống như Excel vậy anh chị. Chúng ta chỉ cần click đơn giản vào đây, chúng ta có thể mở lên và chúng ta hoàn toàn có thể chỉnh sửa, hoặc là chúng ta lưu trữ và chúng ta từ đó chúng ta tạo ra những cái bài viết ha anh chị. Rất là thú vị ha. Đây là một trong những công cụ mà mình thấy tích hợp khá là nhiều thứ trong đây để mà chúng ta có thể sử dụng được. Ngoài ra thì Weven này cũng có thể tìm kiếm được trên web giống như là trong ChatGPT ha. Chúng ta chỉ cần bấm vào web search ha. Ví dụ như bây giờ mình sẽ hỏi nó là có tin tức mới gì về AI trong thời gian gần đây hay không, thì nó sẽ bắt đầu nó viết ra cho chúng ta, nó tìm kiếm ở trên web anh chị, nó đưa ra một cái nguồn và từ cái nguồn đó nó sẽ viết ra chúng ta những cái nội dung như thế này. Anh chị sẽ thấy ở bên tay phải nó search một số cái trang web, và những cái trang web này có nội dung giống như là câu hỏi của mình ha. Còn bên tay trái thì nó sẽ đưa ra cho chúng ta những cái nội dung mà bên tay phải nó đã tìm kiếm ra anh chị. Khá thú vị ha. Một cái tính năng nữa mà ở trong Weven này nó có thể tạo ra cho chúng ta rất là hay anh chị, đó là có thể tạo ra hình ảnh và tạo ra video ngay trực tiếp trong Weven luôn anh chị. Về chất lượng thì mình chưa biết là như thế nào, có thể là nó chưa tốt, hoặc là nó có thể chưa có bằng so với những cái công cụ khác riêng lẻ. Ví dụ như hình ảnh thì chúng ta thường tạo Midjourney này, hoặc là video thì chúng ta thường dùng Kling hoặc là Runway chẳng hạn. Nhưng mà khi mà nó tích hợp tất cả mọi thứ vào một nơi như thế này thì chúng ta sẽ khá là dễ dàng sử dụng ha. Và hiện tại nó còn free đó anh chị. Mình nghĩ là chắc là thời hạn free này cũng sẽ không kéo dài lâu đâu, bởi vì công cụ này nó cũng sẽ tốn rất là nhiều chi phí để nó build lên công cụ này, thì mình nghĩ chắc cũng không có free như thế này lâu chúng ta đâu. Nhưng mà hiện tại thì chúng ta cũng có thể sử dụng được ha. Ví dụ như bây giờ mình bật tính năng là Image Generation lên ha. Khi mà anh chị bật tính năng Image Generation lên, anh chị sẽ thấy ở bên đây nó có một cái nút nhỏ nhỏ như thế này. Chúng ta có thể chọn được tỷ lệ hình ảnh ngay trực tiếp trong đây luôn anh chị. Rất đơn giản thôi. Mình rất là thích cái kiểu mà làm theo cái giao diện nó đơn giản như thế này anh chị. Không cần phải phức tạp đâu, bởi vì chúng ta chỉ cần click vào đây chúng ta chọn được ha. Ví dụ như chúng ta chọn tỷ lệ 16:9 đi, và mình cần tạo ví dụ như là hai người đang đi bộ hoặc là hai người đang đi dạo trong công viên đi chẳng hạn. Rất nhanh chóng ha anh chị. Tốc độ tạo ảnh của nó cũng khá là nhanh chóng ha. Đây, khi mà chúng ta đưa một lệnh vào đây thì nó tạo ra cho chúng ta một cái hình ảnh như thế này. Thường mình sẽ test các công cụ theo kiểu là những hình ảnh nào mà theo cái độ chân thực ha. Mình thích những công cụ nào mà tạo ra cái hình ảnh độ chân thực nhiều hơn ha. Ví dụ như đây là ảnh chụp về hai người đi bộ trong công viên. Anh chị có thể thấy về chất lượng ha. Khi mà chúng ta nhìn sơ qua thì hình ảnh khá đẹp anh chị. Những cái đường đi này khá là đẹp, có những cái cây, những bông hoa, và có những cái bóng khi mà che của những cái cây xuống dưới đây khá là đẹp ha. Nhưng mà khi mà chúng ta mở lớn lên, chúng ta zoom cận cảnh lên, anh chị sẽ thấy về gương mặt của người gần như nó biến đổi hết ha anh chị. Gương mặt đã biến đổi rồi thì đương nhiên là tay chân cũng sẽ biến đổi ha. Khi mà chúng ta nhìn tổng quan khá đẹp, nhưng mà khi mà chúng ta zoom lại thì nó bị lỗi rất là nhiều ha. Nó giống như những AI mà đời đầu khi mà tạo hình ảnh chị, giống như Midjourney mà version 3 hoặc là version 4 nó tạo ra kiểu như thế này. Hiện tại thì Midjourney nó đã lên với version 6 rồi, thì nó đã khắc phục hầu như là những cái lỗi này rồi. Còn những cái AI mà mới như thế này giống như Weven đi, thì khả năng mà tạo ra hình tổng quát như thế này mình nhìn cũng khá là ổn ha. Chỉ là những chi tiết cụ thể trong đây thì nó tạo chưa ổn lắm ha. Ví dụ như bây giờ cũng tạo hình 16:9 đi, nhưng mà chúng ta sẽ tạo một cái dạng hình hoạt hình như thế nào.
Ví dụ như mình sẽ yêu cầu nó là tạo một cái hoạt hình về cậu bé chơi đùa với chú chó ở trong rừng, thì nó sẽ tạo ra cho chúng ta như thế nào? Mình khá là ấn tượng về cái tốc độ tạo ảnh ở trong Viven đó anh chị. Khi mà chúng ta đưa lệnh vào đây tạo ra cực kỳ nhanh ha. Và giống như mình dự đoán anh chị, khi mà chúng ta tạo những hình ảnh mà không phải là hình ảnh chụp thật á, thì khả năng lỗi của trong Viven nó sẽ hạn chế hướng khá là nhiều ha. Ví dụ như anh chị sẽ thấy ở đây nè, đây là hình chú bé đang chơi với một chú chó ở trong một cái khu rừng, hình ảnh rất đẹp ha, màu sắc khá là tươi tắn ha anh chị. Và anh chị sẽ thấy ha, gương mặt của chú bé nè khá đẹp nè, không có bị lỗi ha, tay cũng đầy đủ các ngón ha, không có bị dư ha anh chị. Và hình ảnh chú chó này cũng vậy, không có bị dư cái chân nào hết ha, khá là đẹp ha. Như vậy thì Viven này chúng ta vẫn có thể sử dụng để chúng ta tạo những hình ảnh dạng hoạt hình hoặc là dạng anime, tức là những cái dạng mà không phải ảnh chụp anh chị. Bởi vì những hình ảnh chụp thì nó cần cái độ chính xác và cái độ chi tiết nó khá cao ha. Còn những hình ảnh kiểu như thế này thì nó không phải là độ chi tiết quá cao đâu, nên chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng được ha. Và đặc biệt hơn nữa, ở trong Viven khá là ấn tượng, có thể tạo được video luôn nha anh chị, ngay trong trực tiếp ở trong cái luồng chat này luôn. Chúng ta chỉ cần bấm vào video generation, anh chị cũng sẽ chọn một cái tỷ lệ video, ví dụ như là 16:9 hoặc 43 đi. Ví dụ như bây giờ mình sẽ chọn là tỷ lệ là 16:9 ha, và mình sẽ gõ một cái câu rất đơn giản, ví dụ như là tạo video một con voi đang uống nước đi chẳng hạn. Đấy, mình sẽ gõ một cái lệnh rất đơn giản như thế này, tức là tạo video một con voi đã uống nước ha, và ở đây nó sẽ tạo ra video chúng ta ha. Tốc độ tạo video thì nó sẽ chậm hơn rất là nhiều so với tốc độ tạo hình ảnh anh chị. Đây là điều rất là dễ hiểu thôi. Để chị có thể thấy nó tạo ra khá là chậm ha. Và mình cũng đã tạo ra được một cái video giống như thế này. Anh chị có thể xem thử ở cái câu lệnh này ha. Đây, câu lệnh mình tạo là một con voi uống nước ha. Và anh chị sẽ thấy ở đây nó sẽ tạo ra cho mình một cái video giống như thế này ha. Đấy, chúng ta đã thấy hình ảnh một con voi đang uống nước. Nó tạo ra cho mình một cái video 5 giây ha anh chị. Và mình sẽ download xuống thử để mình xem là cái độ phân giải của video này như thế nào ha. Video này nó tạo ra cho mình với chất lượng là HD ha anh chị, 1280 x 720 ở cái tỷ lệ là 16:9 như thế này. Và anh chị sẽ xem thử chất lượng như thế nào ha. Cũng khá là đẹp ha. Nó tạo ra được cái độ chân thực khá là cao ha anh chị. Mặc dù là hình ảnh cái con voi uống nước có thể là nó chưa có được thể hiện sâu sắc lắm. Con voi này nó đang đứng dưới nước luôn để mà nó uống. Thông thường con voi mà nó uống nước thì nó sẽ đứng ở trên bờ và nó để cái vòi xuống nước chứ, đúng không? Theo mình nghĩ như vậy. Còn đây thì nó tạo ra một cái hình ảnh là con voi nó chìm xuống nước luôn, nó đi xuống nước luôn và nó đứng sẵn ở dưới nước, nó uống nước anh chị. Thì xét về cái độ logic có vẻ là nó cũng chưa hợp lý cho lắm. Nhưng mà về màu sắc nè, về khả năng tạo ra được cái hình ảnh con voi nè, rồi chuyển động của cái tay con voi nè, hoặc là cái vòi con voi ha, nhìn cũng khá là chân thực ha. Một AI miễn phí như thế này mà nó đã tạo ra cho chúng ta một kết quả như thế này thì mình nghĩ hoàn toàn có thể chúng ta sử dụng và chúng ta áp dụng được hết anh chị. Đương nhiên là nếu mà chúng ta cần áp dụng và chúng ta muốn sử dụng mục đích thương mại thì chúng ta cần sử dụng các công cụ AI chuyên nghiệp hơn ha. Ví dụ như tạo những video như thế này chúng ta cần phải sử dụng Kling hoặc là Runway ha anh chị. Thì nó tạo ra cho chúng ta video nó mượt mà hơn, video có mang cái độ chân thực hơn ha. Và cũng giống như hình ảnh lúc nãy mình nói là nếu như chúng ta tạo những video mà dạng chân thực hoặc là những hình ảnh chân thực thì khả năng lỗi nó sẽ cao hơn. Còn nếu chúng ta tạo dạng hoạt hình, dạng anime hoặc là những cái dạng kiểu giống như thế này thì cái tỷ lệ lỗi nó sẽ giảm xuống và nó có thể sử dụng được anh chị. Thì đó là Viven anh chị, một công cụ AI của Alibaba từ Trung Quốc khá là mạnh anh chị, có thể sử dụng được rất là nhiều thứ trong đây. Tạo video, tạo hình ảnh, tạo nội dung, chúng ta có thể code và chúng ta xem được kết quả. Chúng ta có thể tạo game, chúng ta chơi trực tiếp ở trong đó luôn. Chúng ta có thể search trên web để chúng ta tìm kiếm những thông tin anh chị. Có thể tính toán được này, có thể viết được những nội dung về marketing, về kịch bản, về mọi thứ anh chị. Khá là hay. Và đặc biệt hơn nữa là anh chị hãy nhớ là Viven này đang miễn phí ha. Chỉ cần một tài khoản Google chúng ta có thể sử dụng được, và đường link mình sẽ để dưới phần mô tả để anh chị đăng ký ha. Nếu như anh chị thấy video này hay, anh chị cho mình một like, một subscribe nhé. Và nếu như anh chị muốn học sâu hơn về AI, chúng ta muốn học để chúng ta áp dụng các kiến thức về AI vào thực tế công việc cuộc sống, thì mình cũng có một khóa e-learning về AI anh chị. Hiện tại tổng thời lượng khóa e-learning của mình hơn 25 tiếng đồng hồ rồi. Anh chị có thể học rất là nhiều kiến thức ha. Trong đó mình chia sẻ rất là nhiều kiến thức từ chatbot, hình ảnh, video, audio, music, rất là nhiều thứ anh chị. Tư duy về AI để chúng ta có thể áp dụng vào thực tế anh chị.
chúng ta sẽ có thể tạo ra những video có thể thương mại được anh chị. Trong khóa e-learning này mình sẽ chia sẻ rất là chi tiết cho anh chị để anh chị có thể bắt đầu từ số 0 đến khi chúng ta hoàn thành, chúng ta tạo ra được những sản phẩm của chúng ta anh chị. Đường link của mình sẽ để trong phần mô tả để anh chị có thể đăng ký ha. Rất hy vọng chúng ta sẽ gặp nhau trong khóa e-learning này và chúng ta cũng sẽ gặp lại trên các video lần tới trên channel Nghề Công Sở. Bye bye anh chị.